Xin được trân trọng cảm ơn. Em nhắc người ta lúc đấy làm sinh tố mới lâu chứ. Anytime. There will be a variation. It's not những công trình đắm say thành phố mới Việt Nam ơi, đừng quên làm sao những lời chào vẫn luôn ấm nồng, những nụ cười rất tươi cao trắng đến trường, những ngày tương lai mình chờ đợi. Việt Nam ơi, yêu thương làm sao những năm tháng những lời chào vẫn luôn ấm nồng. những nụ cười rất tươi ta trắng đến trường nhìn Tôi nơi đâu tôi vẫn vẫn yêu quê hương Việt Nam. Chưa các bạn nhỉ? Mình còn bài nào không em ơi? Mình còn bài nào không hết rồi à? Cái đồ này là của mình hết đúng không?
người nữa em chỉ là khổ có nặng cái tóc áo vàng của em mà sao Bạn cho chị cái dàn đèn. Vua Hoàn Kiếm à? Vâng, vua Hoàn Kiếm. Xã Vĩnh Thanh rồi ạ. Xã Gia Lâm ạ. Đến giờ xin được trân trọng cảm ơn.
con ơi thì mưa. Mưa lúc phải chịu cũng phải trả nghe. Hehehe